Phát hiện con gái 13 tuổi gửi ảnh nhạy cảm cho người yêu, sốc nặng khi nghe con nói. Phát hiện con gái 13 tuổi gửi ảnh nhạy cảm cho người yêu, người mẹ đã gọi con vào phòng để nói chuyện nhưng câu trả lời của con khiến chị đứng hình. Theo chuyên gia tâm lý học đường Phan Thị Lan Hương, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Bảo vệ quyền trẻ em, trong quá trình tư vấn cho các phụ huynh có con ở tuổi vị thành niên, chị đã gặp rất nhiều câu chuyện giờ khóc giờ cười khiến cho bố mẹ lúng túng trước cách con đối đáp lại. Mới đây, một vị phụ huynh tên Phương có con gái tên Thảo Nhi 13 tuổi đã tâm sự với chuyên gia tâm lý Phan Thị Lan Hương rằng chị đã rất sốc khi bắt gặp những hình ảnh nhạy cảm trong phần tin nhắn con chị nhắn với người yêu. Gia đình chị Phương cho biết Thảo Nhi có người yêu là một chàng trai 19 tuổi và không hề ngăn cấm các con. Tuy nhiên, chị đã tá hỏa khi đọc được những dòng tin nhắn nhạy cảm của con với người yêu. Con gái chị gửi cho người yêu những hình ảnh vô cùng nhạy cảm. Chị Phương đã gọi con vào phòng để nói chuyện và dạy bảo. Tuy nhiên khi chị chưa nói dứt lời thì con đã buông luôn một câu khiến chị đứng hình. Có gì mà mẹ phải làm to chuyện thế? Lớp con bọn chúng nó xem phim người lớn về sát kia, mẹ hãy quen đi. Ảnh minh họa. Hay như một câu chuyện khác, chuyên gia tâm lý Phan Thị Lan Hương được phụ huynh gọi điện nhờ tư vấn, đó là trường hợp của nam sinh tên Sơn học lớp 8 yêu một cô bạn cùng lớp. Theo phụ huynh của Sơn chia sẻ, từ khi có người yêu, cậu thường xuyên đi đêm về hôm, không tập trung học hành. Bố mẹ nhắc nhở thì Sơn tức giận, bỏ sang nhà người yêu và ở bên đó không về. Bố mẹ Sơn còn nhắn tin gọi điện cho phụ huynh của bạn gái Sơn để tìm cách giải quyết. Tuy nhiên, phụ huynh của bạn gái Sơn chỉ ấp ư cho qua chuyện vì đang bận buôn bán. Mẹ của Sơn rất lo lắng, sợ con có thể phạm sai lầm ở tuổi vị thành niên thì sẽ làm lỡ mất tương lai của cả hai đứa trẻ. Theo chuyên gia tâm lý Lan Hương, với trường hợp như của bé Thảo Nhi, cha mẹ cần bình tĩnh phân tích và xử lý vấn đề. Phụ huynh cần hiểu rằng ngày xưa 16 đến 17 tuổi mới dậy thì, do đó khi lên cấp 3 hoặc vào đại học mới bắt đầu yêu đương. Nhưng hiện nay có những trẻ 10 tuổi đã dậy thì, do đó việc đưa con yêu sớm là điều dễ lý giải. Trong trường hợp phát hiện con yêu sớm hay bị ngăn cấm, cha mẹ cần phải giúp trẻ nhận thức được vấn đề, dạy trẻ các vấn đề về sức khỏe sinh sản và cách tự bảo vệ bản thân để tránh những hậu quả nặng nề. Phụ huynh không nên đem chuẩn mực văn hóa, giáo dục, xã hội của 20 năm về trước để dạy trẻ hoặc nhìn nhận, đánh giá con trẻ từ mọi mặt. Cha mẹ cần làm quen và hãy dạy cho các con về tình yêu, tình dục an toàn, đúng pháp luật càng sớm càng tốt. Hơn nữa, cha mẹ cũng cần quan tâm đến các con nhiều hơn. Cha mẹ hãy cố gắng tìm điểm chung với các con ở một vài lĩnh vực nào đó để dễ chia sẻ và gần gũi nhau hơn.